nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Bao cô nàng miệng cười xinh xắn.
vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi, hò khoan, hơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mưa. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái trèo bơi, bên thanh bình ta sống thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chợt màn dày đâu che khăn định đôi môi hồng mỉm cười tươi ta. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi, ơi hò khoan, hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Chồng đôi bên gia đình chiều theo phong tục tập quán của quê hương Việt Nam chúng ta đã thống nhất cao chọn ngày này tháng tốt
là ngày 29 tháng 7 năm 2020 để tổ chức lễ mừng hạnh phúc trăm năm cho hai cháu. Hôm nay đoàn đại biểu họ nhà trai chúng tôi gồm có trước hết là ông bà Ngọc Gần, là bố của chú rể, cùng với các cụ, các ông, các bà, cô dì, cậu mợ, chú bác, anh em của gia đình họ nhà trai chúng tôi mới tấm lễ tới tại gia đình nhà gái xin trình thưa để nhờ gia đình nhà gái kính tiên tổ phù hộ độ trì hạnh phúc trăm năm cho các cháu, và chúng tôi cũng xin được đón cháu dâu vào ngày 19 tháng 7 năm 2020 này vào ngày chủ nhật. Không biết cái gì hơn hết, xin kính chúc sức khỏe các quý vị đại biểu cùng toàn thể hồi hôn được dồi dào sức khỏe, gia đình được thịnh vượng an khang, chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị cùng toàn thể hai gia đình, lời đầu tiên cho phép tôi thay mặt cho gia đình nhà gái gửi lời kính chúc đến sức khỏe tất cả các ông, các bà, các bác, các anh, các chị, các cô, các chú và bạn bè của gia đình, kính chúc sức khỏe, hạnh phúc, an khang, thịnh vượng và thành công. Tôi cũng xin trân trọng được giới thiệu thành phần gia đình nhà gái chúng tôi tham dự cái buổi lễ ăn hỏi hôm nay, và có hai là đang ngồi ở trong kia, và đây là bố của cô dâu cháu và mẹ của cháu, và tôi thì là cậu ruột, đây là chú cùng tất cả các cô và các dì, cậu mợ, các bác, các anh chị em bạn bè thân thiết của cháu đều có mặt đông đủ hôm nay. Qua lời phát biểu của ông trưởng đoàn, tôi cũng xin thay mặt gia đình nhà gái xin trân trọng cảm ơn gia đình nhà gái và lễ vật nhà trai đã mang lễ vật đến gia đình nhà chúng tôi rất là chu đáo và trân trọng. Tôi xin chân thành cảm ơn và xin kính chúc tất cả các ông, các bác cùng tất cả mọi người trong gia đình là mạnh khỏe, an khang, thịnh vượng và thành công. Và xin kính mời tất cả các ông, các bà, các bác, các anh, các chị là uống nước, mời chầu, mời thuốc, mời bánh kẹo để cho các cháu chăm sóc thật tốt. Xưa cho bằng anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung, bao hoa tình yêu thắm lòng con tim thanh thơ, trong giấc mơ thơm lộng gọi ong bướm đại hòa nhà, bao gian truân khổ lụy trần gian anh gươm vào mây, bao gian truân đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi, biên cương anh một tay vuốt thần lãnh thô hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài gom vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian, không lọc lừa, không đắn đo, không chần chờ, cần gì đâu phải ngờ ơi, chỉ nhìn đôi ta trên trần gian thật tuyệt vời, niềm tin và sức sống không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình yêu. Em không sao đi tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vàn ngày đóng xa tay nào ai, thì là sẽ chào thua nói gì đâu vô đừng mong, anh hiếm hôi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian, cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam, anh
cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Chuôn khổ lụy trần gian anh gươm vào mây, bao gian chuôn đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay vuốt thần ảnh thu hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài găm vốc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm. Không dối gian, không lọc lừa, không đắn đo, không chần chờ. Cần gì đâu phải ngơ ngàng, đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian. Thật tuyệt vời niềm tin và sức sống, không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình. Không sao đi tìm tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vạn ngày đóng sang tay nào ai. Thì là sẽ chào thua nói gì đâu mơ đừng mong, anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Chương trình dẫn lễ xin cưới cho các cháu được sự tiếp nhận và cũng như là ý kiến đáp từ của gia đình nhà gái rất là thanh tình. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn tấm lòng của gia đình nhà gái chúng ta, và cũng cho phép gia đình họ nhà trai chúng tôi được xin đón cháu vào
sáng ngày 19 tháng 7 năm 2002, do điều kiện đường xá xa xôi, do đó chương trình của chúng tôi là cũng xin ý kiến với gia đình nhà gái cũng thông cảm và cho phép đoàn đại biểu Hội Nhà Trai chúng tôi sẽ xuất phát ở nhà sang nhà gái chúng ta để đón cháu về tổ chức lễ mừng hạnh phúc trăm năm cho các cháu vào lúc 6:30. Đoàn đại biểu họ nhà trai chúng tôi sẽ có mặt tại gia đình nhà gái chúng ta. Và sau làm thủ tục thì chúng tôi cũng xin mời tất cả các cụ, các ông, các bà, các quý vị của gia đình nhà gái chúng ta cùng với đoàn họ nhà trai chúng tôi dẫn và đón cháu về Hồn Buôn để tổ chức mừng hạnh phúc trăm năm cho các cháu. Một lần nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự nhiệt tình của gia đình nhà gái chúng ta. Xin hết xin chân thành cảm ơn. Cảm ơn. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, các bác, hai các chị cùng toàn thể hai gia đình, qua lời ý kiến của ông trưởng đoàn nhà trai nhà gái chúng tôi xin chấp nhận toàn bộ những lịch trình làm việc tổ chức cho các cháu vào ngày 29 tháng 5 âm lịch. Thì một lần nữa tôi xin thay mặt gia đình nhà gái xin cảm ơn tất cả các ông, các bà, các bác đã có mặt đông đủ để đến dự buổi lễ hôm nay. Và một lần nữa cũng xin cảm ơn là gia đình trai đã dẫn lễ đến gia đình nhà gái cho tôi rất là trang trọng hoành tráng, xin trân trọng cảm ơn. Và cũng kính mời tất cả các ông, các bà, các bác, các anh, các chị uống nước, mời trầu, mời thuốc, mời kẹo và chả ít phút nữa đến bữa cơm trưa. Gia đình chúng tôi kính mời tất cả các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị và bạn bè thân thiện cùng hai gia đình dùng bữa cơm thân mật. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn. Trong ngày